Bạn nghĩ sao nếu chúng ta có một thành phố khổng lồ, nơi các loài ong bắp cày sống, quân thể nào sẽ mạnh nhất và chiếm đoạt toàn bộ lãnh thổ của loài khác? Săn mồi, xây cất, phòng thủ, chống lại bọn xâm lăng hung bạo đang muốn phá hủy tổ của chúng. Tôi sẽ tạo 8 sinh cảnh cho các loại kiến khác nhau làm tổ. Mới đây, tôi nhận một hộp từ đối tác và ở trên cùng có thứ cực hay. Trời đất ơi, bạn xem cái gì này? Trông y hệt một con kiến Lego. Đây là một món quà hay, dùng để trang trí rất đẹp cho cái tổ kiến này. Và ở đây ta có một đàn kiến thuộc chủng loài Phadon. Tôi để đường dẫn phần mô tả và cả trong bình luận của video. Giờ ta cùng làm khu vực đầu tiên, giống như một thành phố tương lai. Tôi tạo một bệ đỡ nhỏ với 2 hộp chứa nối liền nhau, dùng thạch cao tạo địa hình và đúc một chiếc tổ nhỏ cho bầy kiến. Phải đổ thêm cát vào đây nữa. Và bệ đỡ đã sẵn sàng. Ngay khi tôi mở ống nghiệm, bầy kiến lập tức tràn ra khám phá lãnh thổ mới. Nhưng rồi tôi thấy một điều cực kỳ sốc. Con kiến đang kéo một khối đen trông như phần bụng của kiến chúa. Có vẻ một kiến chúa đã chết lúc vận chuyển. Dù vậy, đàn kiến này phát triển rất nhanh. Tôi cho thêm protein để nuôi dưỡng bầy trứng, cùng quan sát cách kiến thợ thu thập thức ăn. Chỉ vài phút. Thế nhưng sau 5 ngày, chúng vẫn chưa chịu chuyển sang tổ nhân tạo mới. Chúng đắp thêm đất sét vào ống nghiệm nhưng lượng nước sắp cạn rồi. Tôi quyết định kích thích đàn kiến và cho thêm siro nhưng chúng cần thời gian. Hãy xem mẫu vật này. Loài Phadon Polygala là họ hàng của quân thể trước. Quân thể này có lợi thế hơn vì quy mô của chúng khá lớn. Nhưng hôm nay là ngày mang tính bước ngoặt khi chúng nhận môi trường sống mới. Ngay khi tôi mở đường nối sang khu vực mới, hàng trăm kiến thợ chạy đi khảo sát ngay sang một không gian hoàn toàn mới. Chúng từng bị giới hạn, nhưng giờ đã có được môi trường lý tưởng nhất. Tập tính này rất thú vị. Tít sâu trong lớp bông ẩm kia là kiến chúa đang chuẩn bị khám phá vùng lãnh thổ mới. Chúng đang đói. Đến giờ nạp năng lượng, chúng phát hiện con gián và lập tức triển khai đội hình. Bản năng được lập trình sẵn trong hệ thần kinh, phải lập tức kéo con mồi về thẳng tổ để những con khác xử lý. Bạn thấy lạ không? Nhưng nguồn mồi này rất quan trọng với chúng, vì mỗi kiến thợ chỉ sống khoảng 1 tháng. Nên để duy trì và phát triển quy mô đàn, kiến chúa phải liên tục sinh sản. Quá trình này đòi hỏi lượng lớn protein. Toàn bộ thức ăn đã được mang vào ống nghiệm và quần thể non trẻ vừa học được cách săn mồi. Có tổ chức loài Technomuseum Bakenetum. Các bạn nghe đúng đấy. Chúng là hàng xóm cách nhau vài mm, màu đỏ sẫm và rất năng động. Loài này cũng thú vị không kém. Dù không có kiến lính trinh sát riêng biệt, nhờ vào số lượng, kiến chúa sinh sản không giới hạn trong tổ. Chúng lớn rất nhanh và sẽ cạnh tranh khốc liệt với các cá thể khác hiện chúng chưa có liên kết trực tiếp với tổ khác. Nhưng khi chúng có cùng sức mạnh, tôi sẽ mở rào chắn tới mọi khu vực cho chúng và các cư dân kiến khác ở đây. Ở ngoài tự nhiên, kiến đụng độ với các loài khác gần như liên tục. Với những con sống ngay bên cạnh tổ chúng, có đàn thì phớt lờ nhau và sẽ tấn công tổ khác. Khi kiến Technomuseum Bakenetum vừa đến, chúng liền xây một cái tổ phòng thủ làm nơi sinh sống. Chúng tạo chiến thuật riêng và đào thêm các đường hầm bảo vệ phòng khi gặp nguy hiểm, giúp chúng di chuyển quanh khu vực nền đất. Chúng còn dùng đất sét lấp kín lối vào để chặn kẻ lạ. Nhưng các bạn hãy nhìn xem, chúng đang làm gì vậy? Sao kiến chúa có cánh lại giữ chặt một con kiến thợ? Chắc là do tranh giành nước đường. Trong lúc đó một đàn khác cũng phát triển nhanh. Chúng ấp thêm thợ và gia cố lại tổ. Đã đến lúc tôi mở khu vực mới cho nhóm cư dân này. Một tháp lớn như tháp Ba Bần kết nối 2 gò kiến với nhau bằng các què gỗ, cho phép chúng tìm kiếm cơ hội mới tại lãnh thổ này. Thức ăn tươi xuất hiện để xem ai tìm ra trước nào. Phía xa có con Technomuseum đang bò lên để khám phá lãnh thổ mới. Và một lúc sau, nó thấy mồi nhử của tôi và vài giây sau, hàng chục con bám theo mồi. Một con kiến có thể nâng mức tạ nặng gấp 20 lần cơ thể. Đàn bên kia cũng hiểu sự cần thiết của việc phòng thủ nên chúng gia cố tổ. Tổ kiến hoạt động, chúng cử đi trinh sát đầu tiên. Lớp lính canh cũng tiến lên ngọn tháp. Nhưng một lúc sau, loài Zamozian dường như đã xâm phạm tổ. Đây là mẫu tương tác đầu tiên của 2 đàn kiến khác biệt bấy lâu nay. Phân tích cho thấy không chỉ là đụng độ, mà là cuộc đối đầu của 2 đế chế cùng lúc này. Đối thủ mới xen vào cuộc chiến tại địa điểm mới, và kiến có siêu năng lực. Đặc trưng là kích thước chúng rất nhỏ bé. Ngay khi tôi vừa mở nắp ống nghiệm, chúng lập tức phát tán tự do. Nhưng đến ngày hôm sau, chúng đã định cư tại tổ. Hãy nhìn kích thước phần bụng này. Chỉ số cho thấy bầy đàn đang rất sung túc, với nguồn dự trữ sinh học dồi dào. Ở khu sinh thái cuối cùng, lộ diện những cấu trúc nang khổng lồ, nơi bầy rắn cư trú. Chúng ta cùng sắp xếp lại trật tự và hợp nhất hệ sinh thái này thành một khối. Nhưng thực tế số liệu lại không hề đơn giản. Ẩn mình bên trong chiếc đồng hồ treo tường, quái vật hung hãn thực thụ. Tuy bạn định danh, nhưng thực tế vẫn có hàng ngàn mẫu cá thể và lính khổng lồ. Và chúng sẽ sớm xuất hiện. Những cá thể tiên phong đã tìm và kéo mồi về, trong khi số khác phòng thủ. Chúng đã tiếp cận được tháp giao tiếp đầu tiên của các hệ sinh thái. Sắp sửa diễn ra. Chúng bắt đầu hút cạn toàn bộ nguồn dự trữ
Shizo và dinh dưỡng của bầy khác. Một lúc sau, tôi ghi nhận được một kiến thợ, hoàn toàn cụt chân, đang kéo xác rán. Cá thể này bị thương nặng, nhưng nó vẫn đang kéo mồi về tổ bằng chút sức lực cuối cùng. Bản năng trung thành buộc nó phải nuôi ấu trùng và phục vụ kiến chúa đến những giây cuối đời. Thật kinh ngạc, vài ngày sau, bầy kiến này đánh chiếm tổ khác và tự mình cướp đi nguồn thức ăn lớn nằm ngay trong lãnh thổ của chúng. Một quần thể kiến nhỏ đã tìm cách rời sang nơi khác. Sau đợt đụng độ này, tôi quyết định ngắt toàn bộ các cầu nối, bởi quá rủi ro cho các quần thể kiến khác. Giờ chúng ta sẽ theo dõi quá trình sinh trưởng của loài kiến và xem mỗi bầy tự xây nên đế chế khổng lồ. Tôi đã rời tất cả bầy kiến vào nơi an toàn để chúng tự do sinh sôi không lo bị xâm lăng. Cảm ơn đã theo dõi, hẹn gặp lại.